Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 146, ngay khi đuổi Thương Công Hổ đi, Phương Lâm quyết định sẽ một mình đến một tu chân tinh để có thể an tịnh tu luyện. Thời gian qua đi, không lâu sau, Phương Lâm và Lôi Thú đang lúc phi hành thì đã thấy một tinh cầu, đó chính là Thanh Linh Tinh. Tiếp theo, Phương Lâm thu Lôi Thú vào túi trữ vật rồi trực tiếp xuyên qua khí quyển, chọn ngọn núi tên Hoành Vân Phong làm điểm dừng chân. Vào một ngày, gia chủ Trương gia là Trương Tân Hải, tu vi nguyên anh hậu kỳ và toàn thân đã phát ra tử khí, chuẩn bị qua đời tới ngọn núi này. Bất ngờ, khi đi vào sương mù, hắn thấy trước mắt mình chính là Vương Lâm. Còn Vương Lâm, hắn nhìn về phía xa rồi đưa tiếng nói: "Nơi đây không tồi, đáng tiếc, đỉnh núi như thế này lại bị ngươi dùng làm nơi để quy tiên." Dứt lời, hắn vung mạnh tay phải, khiến cả ngọn núi khổng lồ ầm rung rẩy, toàn bộ tử khí tích tụ suốt vô số năm qua tại nơi này lập tức bị quét sạch. Chứng kiến cảnh tượng đó, Trương Tân Hải quỳ sụp xuống đất cung kính nói: "Vạn bối Trương Tân Hải bái kiến tiền bối nếu thích Hoành Vân Sơn Phong này, vạn bối sẽ lập tức dâng tặng. Tuổi thọ của ngươi sẽ hết, việc này ta cũng không dễ dàng thay đổi. Vạn bối trước khi qua đời có thể gặp được tu sĩ đại thần thông như ngài là mãn nguyện rồi, cho dù là ngọn núi, cả Thanh Linh Tinh ta cũng có thể tặng." Nghe vậy, Vương Lâm bấm quyết, đánh ra một ấn ký vào mi tâm Trương Tân Hải để thiêu đốt linh lực trong cơ thể hắn. Làm xong, hắn nhẹ nhàng nói: "Thay đổi vận mệnh của ngươi thì ta không làm được, nhưng ta đã tăng tuổi thọ cho ngươi thêm 10 năm. Đa tạ tiền bối có gì dễ bảo, vạn bối sẽ dốc toàn lực để làm. Ta cho ngươi thời gian 10 năm, tích góp oán khí của phàm nhân trong thiên hạ, ta sẽ giúp Trương gia ngươi một việc." Dứt lời, Vương Lâm vung tay áo tạo ra một cơn cuồng phong cuốn mây mù bao phủ, đưa tên kia rời đi. Còn Vương Lâm, đến đây hắn bắt đầu bố trí cấm chế ở khắp nơi, cuối cùng tạo ra một tòa động phủ khổng lồ có cửa động nằm ngay trên đỉnh núi. Xong xuôi, Vương Lâm khoanh chân ngồi xuống, sau đó hắn bất ngờ mở hai mắt, hư ảnh nguyên thần khổng lồ hiện ra. Nhất thời, nơi đây từng tiếng vang như một vụ nổ ầm ầm bạo phát. Tiếp theo, Vương Lâm truyền sang một đạo thần niệm quát: "Từ hôm nay trở đi, nơi này sẽ là tu chân tinh của ta. Bên trong Hoành Vân Sơn Phong là cấm địa, người nào dám vào, quyết không buông tha." Thần niệm khổng lồ này khiến tất cả tu sĩ trên tinh cầu đại biến. Rất nhanh, tất cả đã lên hướng về phía thần niệm mà chấp quyền hành lễ, tất cả thừa nhận Vương Lâm chính là chủ nhân trí tôn tối cao của Thanh Linh Tinh. Tuy nhiên, những kẻ đứng đầu khi vừa nghe thấy thanh âm này thì liền dẫn nhau lao thẳng tới ngọn núi nơi động phủ của Vương Lâm. Sau đó, đứng trước động phủ, thanh âm hắn vang lên: "Tên là tu từ đâu tới mà dám tới Thanh Linh Tinh xưng vương xưng bá?" Nói xong, hắn liền bắt đầu kết ấn tung ra công kích đánh thẳng về phía động phủ. Nghe thế, Vương Lâm chẳng thèm đáp, chỉ tiện tay lôi tiên kiếm ném thẳng ra bên ngoài, rồi quát: "Phá cho ta!" Dứt lời, tiên kiếm đã đánh thẳng về phía đám người bên ngoài. Bùng một tiếng, chúng kiếm kinh lực kinh người phản chấn, đám người kia thổ huyết, tất cả sợ hãi lập tức quay đầu rời đi. Thời gian trôi qua, Trương Tân Hải đã đem yêu cầu của Vương Lâm truyền đạt tới tất cả các gia tộc tu chân. Toàn bộ tu sĩ trên tinh cầu liên tục bôn ba khắp phố phường để thu thập oán khí từ người phàm. Còn Vương Lâm, hắn thì vẫn tập trung tế luyện pháp bảo, nhất là 3 món mình thu được từ Tham Lang. Sau một hồi nghiên cứu, Vương Lâm cất nó đi. Cuối cùng, hắn lấy ra Côn Cực Tiên rồi lẩm bẩm: "Trong tất cả pháp bảo của ta, đây là vật duy nhất ẩn chứa phương hướng bước thứ 3 mà ta đã nhìn thấy. Việc này thật sự là hết sức kỳ dị." Nói rồi, Vương Lâm quyết định dùng Côn Cực Tiên làm vật thay thế để ngưng hóa và đại diện cho nhân quả ý cảnh, tạo ra pháp bảo mạnh nhất. Nghĩ là làm, Vương Lâm cầm Côn Cực Tiên vung mạnh rồi nói: "Sử dụng ngươi làm pháp khí đại diện cho ý cảnh của ta." Dứt lời, hắn nhắm mắt ngưng thần để tâm thần chậm rãi dung nhập vào pháp bảo. Tuy nhiên, trong lúc Vương Lâm đang tị tâm tế luyện, tiếng huyên náo duy nhất đến từ Hứa Lập Quốc. Tên này bằng cách nào đó đã phá bỏ phong ấn trên túi trữ vật, tuy không thể ra ngoài nhưng liên tục kêu gào hống hách quát: "Tiểu Lâm tử, ngươi có dám thả Hứa đại lão gia của ngươi ra không? Từ nay về sau, ngươi phải đi theo lão tử, thân phận chúng ta đổi lại cho nhau rồi." Nghe vậy, Vương Lâm liền ném Hứa Lập Quốc ra ngoài rồi quát: "Lăn ra đây!" Lão tử Hứa Lập Quốc, rốt cuộc cũng có ngày hôm nay, ha ha, trời xanh động lòng thương, lão tử rốt cuộc cũng hết khổ rồi. Dứt lời, Hứa Lập Quốc lộ vẻ hung ác, toàn thân dung nhập vào tinh kiếm, sau đó nó xé rách hư không, lao thẳng về phía Vương Lâm. Đối diện với đòn tấn công, Vương Lâm vẫn thản nhiên ngồi im, cây Côn Cực Tiên trên đầu gối lấy lên, rồi bay vút lên không trung, uy áp tản ra. Tiếp theo, Vương Lâm lạnh giọng: "Mọi chuyện trên thế gian này khó thoát khỏi nhân quả, nhân không nơi nào không có, quả nơi nơi đều tồn tại." Dứt lời, Côn Cực Tiên nhoáng lên, đầu đuôi đan xen kết lại thành một vòng tròn như mở ra cánh cửa lớn của vận mệnh. Thanh đại kiếm của Hứa Lập Quốc không tự chủ được, rơi thẳng vào vòng tròn đó và nhanh chóng bị tan rã để lộ ra thân hình Hứa Lập Quốc. Tiếp đó, Vương Lâm chậm rãi lên tiếng: "Nhân quả, đó là căn nguyên của vạn vật. Chủ nhân, ta sai rồi, tiểu Hứa tử sai rồi, lần này ta thật sự sai lầm rồi, tha cho ta một lần nữa đi. Viễn cổ kiếm ý của ngươi, nhân là do ta mới có, quả hiển nhiên phải thuộc về ta. Chủ nhân, ta biết ta sai rồi, cũng không dám nữa." Nói rồi, Hứa Lập Quốc sợ hãi đến sụp đổ, lập tức thu hồi vẻ hống hách và quay sang nịnh nọt, thề thốt lòng trung thành. Đáp lại, Vương Lâm bình thản cho phép hắn ở lại bên ngoài ngọn núi để tự lĩnh ngộ viễn cổ kiếm ý chứ không bắt quay về túi trữ vật.
Hứa Lập Quốc vừa mừng vừa lo, sợ chủ nhân gài bẫy nên ngoan ngoãn khoanh chân ngồi xuống một bên ngưng hóa thân hình. Tiếp theo, Phương Lâm vội túi chữ vật giải phóng văn thú và lụi oa cùng một vài con văn thú non dữ tợn. Sự có mặt của các linh thú khiến chúng gầm ghè. Hứa Lập Quốc ngồi xem kịch hay, thầm đắc ý nghĩ mình vẫn là kẻ đi theo chủ nhân lâu nhất và có duyên với mỹ nhân hơn đám hung thú này. Còn Vương Lâm làm xong mọi thứ, hắn cũng rơi vào trạng thái tu luyện sâu. Và một ngày, khi Hứa Lập Quốc đang rong chơi, hắn hưng phấn phát hiện ra có người đang tiếp cận màn sương đen bên ngoài ngọn núi. Đó chính là cha con Trương Tân Hải. Rất nhanh, Hứa Lập Quốc âm thầm áp sát rồi quát hỏi: "Người tới là ai? Hãy xưng tên." Trương Tân Hải cung kính ôm quyền đáp: "Phạm bối Trương Tân Hải đã hoàn thành việc của tiền bối, xin được cầu kiến." Hứa Lập Quốc liền dẫn hai cha con tới chỗ Vương Lâm. Thấy họ, Vương Lâm mở mắt, nhận thấy việc mình giao đã gần xong, hắn liền nói: "Tốt lắm, người ngươi dẫn đến sau này sẽ là sứ giả của lão phu bên ngoài Hoành Vân Phong." Dứt lời, Vương Lâm ném cho Trương Tân Hải một ít đan dược để giúp người con có cơ hội hóa thần, đồng thời đưa hạt giống thăng tiên quả và dặn lão gieo trồng. Trương Tân Hải vô cùng cảm động, lạy tạ tiền bối cho cùng con trai rời đi. Đến đây, Vương Lâm lập tức đem toàn bộ oán khí thu được hấp thu vào Hoàng Tuyền, giúp nó dần ngưng tụ ra bóng dáng tuyền hồn. Đến năm thứ 18 ở Thanh Linh Tinh, sinh tử luân hồi ý cảnh của Vương Lâm đã hoàn toàn viên mãn, không còn tí vết. Tiếp theo, hắn sắp xếp một lượng lớn tiên ngọc thành trận pháp khổng lồ, rồi khoanh chân ngồi vào trung tâm để hấp thụ tiên khí. Sau một năm liên tục hấp thụ, tiên ngọc cạn sạch, đến 19 năm sau, Vương Lâm rốt cuộc cũng dừng lại, thanh âm vang lên nói: "Ngàn năm tu đạo, cuối cùng cũng viên mãn." Thanh âm vừa dứt, từ trên người Vương Lâm, một luồng khí tức đen trắng lập tức tản ra xung quanh, biến nơi đây thành một luồng sát khí. Tiếp theo, hai con rồng một đen một trắng cũng liền lao ra, rồi cất lên những tiếng gầm thét. Phải một lúc sau, khí tức từ người Vương Lâm mới thu liễm. Hồi lâu sau, hắn vỗ túi trữ vật lấy ra tim bút vẽ lên 8 nét ký hiệu, uy lực vượt trội hơn hẳn so với mức giới hạn 7 nét trước kia. Đến khi cảm nhận uy lực của tu vi vấn đỉnh đã viên mãn, Vương Lâm mới thu hồi tim bút và nguyên thần vào cơ thể. Nửa tháng sau, Vương Lâm ngồi trên lưng lôi thú, chính thức rời khỏi Thanh Linh Tinh, mang theo số lượng lớn thăng tiên quả. Vừa đi, Vương Lâm vừa lẩm bẩm: "Muốn vào lôi tiên giới sau 3 tháng nữa thì bắt buộc phải có lôi đỉnh, nếu không có lôi đỉnh, vậy thì ta sẽ đi đoạt về." Nói rồi, Vương Lâm nhẹ nhàng vỗ đầu lôi thú thúc giục nó gào thét lao đi. Dựa vào tinh đồ, Vương Lâm liền hướng tới Thanh Đàn Tinh, nơi có hai gia tộc tu chân có nhiều lôi đỉnh nhất. Khi đến nơi, nhận thấy các cao thủ đã rời đi, Vương Lâm liền kiếm một cái động phủ, đi vào rồi ngồi xuống nhắm mắt chờ đợi. Một hôm từ xa, hơn 10 đạo thân ảnh gồm các tu sĩ anh bí vấn đỉnh, dẫn đầu là một lão già tóc bạc phơ vừa mới đột phá cảnh giới âm hư xuất hiện. Nhìn bọn họ đang lao về phía tinh cầu, Vương Lâm bất ngờ hiện ra, sau đó liền chặn đầu đám người kia. Thấy thế, một lão già dừng lại cẩn thận quan sát rồi trầm giọng hỏi: "Sứ giả từ đâu tới? Ngài đến đây có việc gì?" Vương Lâm mở mắt, nhíu mày quát: "Các người vừa đi lấy lôi đỉnh về sao?" Lão già đáp: "Không sai, có chuyện gì xin mời nói rõ." Nghe vậy, Vương Lâm lại quát: "Ta cầm một lôi đỉnh." Lời hắn vừa dứt, lão già phía sau bật cười cuồng ngạo quát: "Nghe nói có xuất hiện người giả mạo sứ giả của lôi tiên điện, vốn tưởng rằng chỉ là tin đồn vớ vẩn, hóa ra lại là ngươi." Nghe thế, Vương Lâm lập tức lấy ra tiên vệ, một quyền đấm ầm ầm thẳng đến lão già. Phía bên kia, lão già vội vàng bấm quyết, phóng ra vô số đốm lửa màu đen như trời sao để ngăn chặn. Khoảnh khắc va chạm, tiên vệ bị phản lực đẩy lui vài bước, cánh tay bị ngọn lửa đen thiêu đốt, còn lão già thì sắc mặt tái nhợt rút lui nhanh chóng. Đến đây, Vương Lâm lại một lần nữa quát: "Ta chỉ cần một lôi đỉnh." Nói rồi, Vương Lâm vỗ túi trữ vật, lấy ra hòn sơn thạch tiên giới, biến nó hóa thành một ngọn tiên sơn khổng lồ tản ra, uy áp nồng đậm. Sau đó, hắn nhấc tay phải xuống, dùng khí nguyên thần nhấc lên một đám sương mù to bằng nắm tay, ngưng tụ từ ngọn núi. Chứng cái cảnh tượng này, lão già kinh hãi nói: "Triều Linh Chê Lai, ngươi chẳng qua chỉ là tu sĩ vấn đỉnh đại viên mãn bước đầu tiên, làm sao có thể thi triển được thần thông bậc này?" Vương Lâm không đáp, bình thản đẩy tay phải ra, phóng đám sương mù mang theo uy áp hùng mạnh thẳng về phía lão già. Đồng thời, tay phải ngưng tụ một đạo lôi điện đánh thẳng đến. Thấy vậy, lão già kia bấm quyết, mi tâm nứt ra một khe hở quỷ dị như con mắt thứ ba, phóng ra một đạo hồng quang hình quạt sắc bén vô cùng. Vương Lâm khựng lại một nhịp chất thần thông quỷ dị này. Lúc này, Sơn Hồn vừa áp sát lão già liền bị luồng hồng quang kia thiêu rụi, tan rã nhanh chóng. Cứ thế, hai người trải qua một cuộc giao chiến chớp nhoáng. Thế nhưng ngay sau đó, đang lúc giao chiến đến hồi gay cấn, Vương Lâm bất ngờ lấy đi lôi đỉnh trong tay lão già. Sau đó hắn dừng lại hỏi: "Thần thông vừa rồi của ngươi có muốn trao đổi với ta không?" "Đúng là vọng tưởng, lôi đỉnh ngươi cũng cầm rồi, sao còn chưa đi?" Nghe vậy, Vương Lâm không đáp, hắn liền vung tay bấm pháp quyết, thi triển ra một chỉ tay khổng lồ rồi nói: "Thần thông này tên gọi là Tịch Diệt Chỉ." Sau đó, hắn lại tiếp tục bấm quyết rồi nói: "Thần thông này tên là Hóa Ma Chỉ, chuyển tiên khí bên trong cơ thể thành ma khí." Làm xong, Vương Lâm nói tiếp: "Ta thi triển thần thông này, thuật này nếu ngươi còn thấy chướng mắt thì việc này bỏ đi." Nói rồi, Vương Lâm liền thi triển ra sát chiêu sát lục tiên quyết, rồi lại lùng hỏi: "Nếu đạo hữu không muốn thì việc này bỏ đi." Dứt lời, Vương Lâm nhảy lên lưng lôi thú định rời đi, thì lão già vội gọi lại nói: "Đạo hữu dừng lại, sát lục tiên quyết này cùng với Tịch Diệt Chỉ và Hóa Ma Chỉ lúc trước ta trao đổi với ngươi."
Đến đây thì hết tập 147 tinh nghịch. Liệu rằng tập 148 sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!